Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa với một phương pháp làm đơn giản và rất dễ. Các bạn hãy lựa chọn những cành hoa khi hoa đã nở xong và chúng ta sẽ cắt ngang đây. Sau đó các bạn sử dụng tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng rất tốt. Nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Các bạn hãy bôi vào phần này. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn khử trùng. Nó sẽ được khô lại ngay tại phần này của cành hoa. Sau đó các bạn cần phải lựa chọn những cành hoa cành này bị vàng, không phát triển tốt bằng cành này, nên chúng ta sẽ bỏ đi. Sau đó các bạn hãy cắt lại một lần nữa để không làm dập vết cắt. Phần này đã khô tự nhiên nên chúng ta sẽ không cắt lại. Sau đó các bạn gỡ lớp vỏ này ra. Và chúng ta cần phải làm cho nhẹ tay. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây của cành hoa. Vào phần này không có chứa mầm hoa. Và tỏi này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy cắt nhỏ ra. Các bạn sẽ cho tất cả vào lọ. Các bạn sử dụng gạo có chứa rất nhiều vitamin B. Chúng ta sẽ dùng 4 thìa. Cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sẽ cho nước gạo vào đây. Các bạn sẽ để trong 1 giờ để những dưỡng chất sẽ được hòa tan vào nước. Sau 1 giờ, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ đặt cành hoa lan vào đây và hãy cho nước này vào.
Các bạn sẽ để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh cây nhỏ rất nhanh. Phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và chúng ta sẽ chăm sóc cho cây hoa lan này. Các bạn hãy lau cho những chiếc lá này. Khi lá hoa lan bị tổn thương do côn trùng hoặc bị nấm thì cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh và những chiếc lá mới sẽ dần được xanh và khỏe mạnh hơn. Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Hoa lan của các bạn sẽ được phát triển rất tốt. Đây là những phần bị côn trùng và nó đã được khô tự nhiên. Nó giúp cho những chiếc lá mới phát triển lên rất xanh và rất tốt. Và điều này cũng sẽ tạo điều kiện giúp cho cây của chúng ta được xanh hơn, rễ được hồi sinh. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Và những cây hoa lan như thế này sẽ được bảo vệ bộ rễ rất tốt. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra. Các bạn hãy cho sáp vào đây để nó bảo vệ cho những phần này. Và cách làm này sẽ bảo vệ cho những phần bị cắt rất hiệu quả. Nó sẽ không khô và không thấm nước. Các bạn sử dụng mút cắm hoa để nó giúp cho cành hoa giữ ẩm rất tốt. Các bạn hãy đặt vào đây, nó như thế này. Chúng ta sử dụng nước lọc. Sau đó các bạn cho vào đây. Và với cách làm này, các bạn chỉ kiểm tra nước ở đây. Mút cắm hoa sẽ được hút nước lên để giúp cho cành hoa luôn được giữ ẩm. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh rất nhanh. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó chúng ta sẽ đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Kết quả sau 3 tuần, hoa lan đã nảy chồi. Những mầm nhỏ đã bắt đầu hình thành. Các bạn nhớ thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan phát triển. Với những cách làm đơn giản, chúng ta sẽ có những mầm hoa lan phát triển.
Khi các bạn để ý thì chúng ta thấy mầm nhỏ phát triển trên nhánh phụ và mầm lớn phát triển trên nhánh hoa chính. Đây là điều hoàn toàn bình thường, vì dinh dưỡng ở những mầm chính lúc nào cũng nhiều, và điều này đã làm cho mầm hoa ở đây to hơn so với cành phụ. Một điều rất hiển nhiên. Kết quả rất tuyệt vời. Khi các bạn sử dụng cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho cây phát triển. Các bạn tiếp tục đậy lại và để vào vị trí cũ. Sau 6 tuần thì đây là những cây hoa lan đã được phát triển lên. Kết quả rất tuyệt vời. Khi độ ẩm được cung cấp đầy đủ, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hình thành rất nhanh từ cành hoa. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cành hoa lan như thế này. Và cành chính, mầm hoa lúc nào cũng to hơn so với cành phụ. Rễ đã được hình thành. Khi các bạn chăm sóc tốt và đầy đủ thì nó sẽ giúp cho những mầm cây nhỏ này được lớn rất nhanh. Phương pháp này sẽ giúp cho các bạn nhân giống được rất nhiều hoa lan trong khu vườn của mình. Và chúng ta sẽ tiếp tục để cành hoa lan này vào vị trí cũ. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và trong quá trình nhân giống như thế này, các bạn hạn chế dịch chuyển chậu cây. Sau 3 tháng, những cây hoa lan trên cành hoa đã được lớn lên. Cây đang phát triển rất tốt và rễ cũng đã nhiều hơn. Các bạn cung cấp độ ẩm đúng và đầy đủ, những cây hoa lan sẽ phát triển rất tốt. Và điều này đã được chứng minh những cây hoa lan của chúng ta luôn xanh hơn, khỏe hơn. Với những cách làm đơn giản này, các bạn cần phải có thời gian để cho cây phát triển. Vì những cây hoa lan có những cây rất nhanh, nhưng cũng có những cây rất chậm. Và chúng ta kiên trì thì sẽ có được kết quả rất tốt. Nhánh hoa chính đã phát triển cây rất to và rễ cũng đã nhiều hơn nhánh hoa phụ. Nhưng đây cũng là một kết quả rất đáng khích lệ để chúng ta có thể tận dụng những nhánh hoa phụ, nhân giống hoa lan phát triển nhanh. Bây giờ các bạn sẽ tách ra để chúng ta trồng vào chậu mới. Đối với những cây hoa lan nhỏ, hãy dùng chậu nhỏ. Các bạn trồng lại bằng vỏ thông. Chúng ta sử dụng rêu cho vào để giúp cho cây được giữ ẩm. Điều này sẽ làm cho những cây hoa lan nhỏ được lớn rất nhanh. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những ngôn ngữ phù hợp. Và trên kênh cũng đã có chia sẻ rất nhiều cách. Và bằng những cách làm rất đơn giản, các bạn sẽ tiết kiệm thời gian và chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh hơn.
Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công